Bữa nay đi thăm vườn chị hàng xóm nha. Trời ơi, con chó bí cưng quá nè. Đây đây đây, từ từ. Đâu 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 nữa đâu. Ơi, đây trái nè. Ờ, cái bên. Đây, năm ngoái đầy luôn, mười mấy trái luôn. Đây nữa nè. Trời ơi. Trời ơi, cưng quá vậy má. Trời ơi, cưng quá nè. Không quá dữ. Trái non nè. Đó, bên kia nữa đó, chuẩn bị nó ra nữa đó. Không, chồng nghe giỏi. Không phải khóa. Nó tốt quá cho nên là mình không muốn nó. Đây nữa nè. Đây, nó đây nè hả? Đây nữa nè. Bên em toàn là lá không, chưa ra trái. Đi gần cái mảng cầu coi, cái mảng cầu. Ôi trời ơi, cưng hay. Đây, đây. Trời ơi, cục vàng nè. Ba. Ôi ơi, ba. Đây. Xỉu chưa? Còn nữa, từ đây tới mùa thu còn nhiều. Trời ơi, công sức đi hút từng thùng đó. Ai. Nếp lùm. Cái giống này là giống của mình cho má Sơn. Đây, ủa coi nè. Nè ông ngoại. Đó, giống như vừa rồi mình bán nè. Cái giống này là ngay của mình, nhà cũ bên giống cũ bên đó đó. Trời ơi, coi nè, ôi nó đùm lề đề nè, mẹ vòng con nè. Trời ơi, ngoại đây nó nè, thấy chưa? Quá đã luôn. Bên đây nữa luôn. Anh chui xuống lỗ này nè anh. 5-6 trái, cả chục trái luôn dưới đây nè. Bí. Nè, ngồi xuống. Dưới đây nè, thấy chưa? Ôi đây nữa nè. Ôi ơi. Bên đây nữa nè. Trời ơi. Sao? Trời ơi, sao cái bà này quá chồng sao mà hả? Quá tốt quá trời luôn rồi kìa. Bà mắt tay dễ sợ luôn. Ở dưới này hai quả nè. Hai trái mới chui xuống rồi. Em mới chui xuống dưới em coi rồi. Ôi chanh nè, quá trời trái luôn nè. Ôi ơi, có trái này nữa nè. Ôi ôi, có nè. Trời cưng nữa nè. Quá đẹp không? Chị nó ra trái ở đây rồi, bắt đầu nó bò lên hết nổi rồi sao? Đây mầm tơi nó đây nè. Biết ngon lành. Ý mình nói là bắt đầu nó kìa, quả tiễn lên rồi kìa, cưng chưa? Úi quả tiễn rồi kìa. Trời ơi, bên đây nữa nè. Trời ơi, chuyến này ăn bí đã luôn. Trời ơi, sao mà cưng quá vậy? Trời ơi, có cưng kìa. Trời ơi, bên kia nữa kìa. Trời ơi, cưng nè. Thánh thần ơi, coi kìa, nó bự quá, nó chui xuống không được luôn rồi. Trời ơi, cưng nè. Quá trời đã luôn. Khu vườn tuyệt vời luôn. Nhà chị này chỉ thích bí thôi. Bí đau, bí gợt, bí từ trước ra sao. Còn non hả? Lon thì lon trước. Non. Trời ơi, tí tô còn có rau lan kìa, nó mập bằng. Đất phân nước đầy đủ nữa. Chanh nè, quá trời luôn.